quá dữ. Anh em xem chị là gái chị lái xà lan nè. Chị gái chị chạy nha. Chị thấy chưa, anh em thấy không? Đây nè. Tuyệt vời như thế. Ghê không? Tự nhiên ra gọi là cháu bò đó. Kéo lực lượng ghê nè. Thằng này chạy qua trước các bạn kia kéo cái này luôn, quá dữ. Mình mới con dây tiếp bạn nói chung rồi. Đây đây bây giờ đấy, anh em thấy gì chưa? Lâu lên trên tàu kéo cho anh em. Mình mới quăng dây tiếp ảnh luôn nha mọi người. Đây đấy, bây giờ này nó bắn. Này. Wow, quá dữ.
Rồi tắt máy. Rồi tắt máy biết sao đây. Dính đít. Rồi dầu đâu chảy dữ ta. Anh em xem cái cây neo nè. Cái cây này để tao kéo xà lan, anh thấy cây to ghê không. Cây này cái khung nó rất là chắc chắn luôn để nó kéo được xà lan nha mọi người. Rồi tới đây sao tắt máy đi. Đấy, đó là anh kênh Văn Hào TV nha mọi người. Đây. Đã chiếc xà lan này chắc mình không hiểu nữa. Anh em nào hiểu thì mà comment mình biết nha. Người trên tàu toàn là người miền Nam mình hay mọi người. Nhưng mà cái tên là ở TB ở Thái Bình ở đâu á. Kìa xà lan kìa. À. Là đừng nói cái này nè, thêm chiếc nữa nha. Kéo thêm chiếc nữa mọi người ơi. Phải không ta? Thôi lòn đi qua thôi. Hồ đi nhanh chính vô lành thôi mọi người. Ôi ôi, quá dữ. Anh em xem cái chị là gái, chị lái xà lan nè. Đó, chị gái chị chạy nha. Đó, dữ tợn chưa? Anh em thấy không? Đây nè. Đó. Tính nóng vỏ rất là rộng mà người ta chỉ đi đúng cái lạch của người ta thôi ha mọi người. Chứ người ta không đi cái lạch khác. Thôi. Anh kia kéo là luôn. Đánh nè. Trời ơi sóng kìa. Mà xem rồi kéo dậy sóng kìa hồn không. Kéo chiếc này qua đây. Đây này đậu đây là dính đây luôn. Xe phải tàu kéo chạy kìa. Lối nào cho chúng ta cho hành trang giữa hai chiếc xà lan luôn. Đấy, anh em xem nè. Đó. Đó, hiện tại đang ở ngoài biển rồi nha mọi người. Ghê hồn chưa? Đấy. Các bạn xem video các bạn cứ thắc mắc là tại sao cái biển là lớn như vậy không chạy một vòng xung quanh mà lại chạy có cái lường một chạy đây chi phải không? Thì cái lường này là cái lường sâu nhất ở cái đoạn này mọi người. Những cái mùa nước cạn á, nước ở ngoài đây nè mọi người, người thể đứng ngang ngực mình luôn mọi người. Đó, mình nói cho mọi người biết luôn. Đó, ở trong chỗ cái bãi đó, trong bãi đó là cái mùa mà nước cạn, nước thấp đó ha, là có thể mình người lớn mình đứng là ngang ngực mình đó. Để các bạn biết nó cạn cỡ nào. Thành ra những xà lan ghe tàu đi ra đây nó phải có cái luồng cái lạch hết, quen cái đường mới đi được. Anh em xem nè. Đó, nó chạy một đường thẳng á. Ghe tàu nó chạy một đường thẳng hết. Đấy thấy không? Chứ không ai mà chen vô bên hông hết. Đúng một cái đường đó người ta đi thôi. Đó, để anh em hiểu, anh em khỏi thắc mắc. Nên là rồi nói anh em ghe tàu ở đây tại sao mà đường biển rộng không đi vòng vòng ha. Đó để mọi người biết. Anh này nè. Các bạn thấy không? Anh này anh chịch ra cái lạch của người ta, cái là anh bị dính đây liền nè. Đó, chen lên mà hụt cái lạch cái là dính đây liền nè. Đó, để chứng minh luôn cho anh em thấy luôn ngay tại chỗ luôn nè. Đó, giờ anh đề máy hoài là không lên được đó. Đó, bây giờ không đơn giản đâu, dính cái này dính cạn một cái nó mệt lắm. Bây giờ nước còn cao không rồi, chiều của nước nó rút xuống còn mệt nữa, nằm ngay tại đó luôn á. Không đi đâu được luôn á. Đấy, cái nghề bà cộng này thì các bạn anh em thấy cực khổ lắm chứ không phải đơn giản đâu. Rồi, hiện tại giờ chiếc mình chiếc tàu kéo đang đứng, ảnh vẫn đang ở tại đây nha. Nó bị tụt nước gì đó, chạy không được. Hiện tại vẫn còn đang nằm ở đây. Đấy, chiếc xà lan cái kiểu miền Bắc này mọi người. Anh vẫn đang nằm đây với chiếc tàu kéo của mình ha. Anh em xem video của Long anh em nhớ like, share, đăng ký kênh nha, để ủng hộ Long cũng như làm có động lực cho Long đi ra đây để quay cho mọi người xem thật nhiều video nữa nhé. Đấy. Người ta đi ngang thấy ham ha, mình cái đậu đi hoài. Đấy. Anh này
ghê chưa. Quá mặt luôn trời, quá dữ. Đó này thấy bên đây tàu kéo à, rất là nhiều đây luôn ha, 3 con chiếc luôn nè. Anh đó, anh cô kìa, mọi người nhìn thấy không, ghê hồn không, dân gian gọi là trâu bò đó. Anh kéo lực lưỡng ghê trời. Anh này chạy qua trước đó, bạn kia anh kéo hiện luôn, quá dữ. Tôi lên xịn kìa mọi người xem nè, ở đây nước là cạn nha, anh ra mọi người thấy không, nó lên cả xịn luôn. Anh kéo nó chạy ghê chứ. Đó, anh đó nó không có hiền đâu. Đó, anh em xem nè. Đó, anh kéo kìa, nước xịn lên luôn á, quá gì lực lưỡng à. Hay máy mạnh hay gì, hệ mạnh đẩy lên nè. Còn bên đây anh em cứ từ từ ha, không gì gấp gáp hết. Đó, ok. Đây máy được nha anh em. Đó, máy Cummins 350 turbo. Đó, tiếng máy nghe đã ghê không. Đó, nãy giờ thì anh đem máy xong rồi chiếc xà lan kia nó cũng đi luôn rồi. Cứ chạy theo không hay là đi về đây? Thôi mình lên trên cabin mình ngồi với ảnh nha. Lên cabin mình ngồi chung với ảnh quay cho các anh em xem cái tàu kéo chạy như thế nào ha. Thôi lên cabin anh em ơi. Thôi em ơi, giờ mình đã vô trong bờ rồi, đã vô bờ rồi ha. Bây giờ thì xin tạm biệt tất cả mọi người nha, hẹn gặp lại mọi người ở video sau nha. Mọi người nhớ like, share, đăng ký kênh Long một tay cho mình nha, để nhận được nhiều video tiếp theo cũng như ủng hộ Long nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Nghe tiếng máy nè, ở đây nghe tiếng máy nó nổ đã không? Cập bờ. Kéo nghề biển rất là nhiều đậu đây luôn anh em ơi. Đó, anh em thấy chưa, quá đã. Thôi xin chào và hẹn gặp lại nha, mình kết thúc video này nha.